Ban ngày tôi bày sạp bán hàng, buổi trưa thì đi giao đồ ăn, buổi tối thì lái xe hộ. Sao cái ví vẫn cứ rỗng tuếch thế này? Cho hỏi mật khẩu wifi nhà cô là gì thế hả? Có thể cho tôi mượn cục sạc dự phòng. Đúng là kiểu dân văn phòng bị sa thải nên sa cơ lỡ vận. Sĩ diện hão, miệng thì cứng không chịu thừa nhận. Loại người này coi trọng sĩ diện hơn cả mạng. Trong túi chẳng có nổi một cắc. Mật khẩu là 8 số 8, tiền cọc 50, mai trả. Sao thế? Chê à? Chê thì đừng có dùng. Làm gì có. Cảm ơn nhé. Sa sút đến nông nỗi này mà vẫn còn đeo đồng hồ giả để giữ thể diện, đều là kiếp làm thuê trông ngựa như nhau cả. Ai mà chẳng có lúc túng thiếu đến mức không có cơm ăn. Với lại, tích chút đức đi, biết đâu sau này lại có lúc cần đến. Cái tính tôi ấy mà, chưa bao giờ làm ăn chịu thiệt cả. Thôi bỏ đi. Tô Tiểu Mãn tôi tuy không có tài cán gì lớn, nhưng giúp đỡ người anh em cùng cảnh ngộ khó khăn thì tấm lòng này vẫn luôn sẵn sàng. Khóa hết tất cả các thẻ của nó lại, thu hồi luôn chìa khóa xe. Thời hạn là nửa năm. Không ra ngoài chịu khổ một chút, mày sẽ không bao giờ biết được gánh nặng của nhà họ Phó lớn đến mức nào. Cút ra ngoài mà trải nghiệm đi, thế nào là nỗi khổ của nhân gian. Nửa năm thì nửa năm. Phó Thời Yến tôi đây dù có rời khỏi nhà họ Phó vẫn sống tốt thôi. Này, cho anh này. Cứ thích làm màu đi, đi tuần tra cho cố vào rồi cũng phải ăn. Cái bánh kép 5 tệ một cái của tôi thôi. 4 giờ 55. Cho một cái. Cái này, tính tiền thế nào thế? 5 tệ, thêm trứng thì 6 tệ. Thế thì thêm trứng đi. Bản, tôi đói rồi. Bản cái gì mà bản đại gia hả? Đã sa sút đến mức phải dùng cái mạng với mượn sạc sĩ mà cái miệng vẫn còn sĩ. Đúng là nhân tài đấy chứ. Quét mã đi, 6 tệ. Thanh toán thành công 6 tệ. Ăn uống thanh lịch như đang ăn đồ Pháp vậy. Trước đây chắc là anh ta cũng thuộc dạng có máu mặt đấy, bây giờ sa cơ thất thế rồi nhưng vẫn cố giữ thể diện, bên trong thì rỗng tuếch từ lâu rồi. Loại người này là mệt mỏi nhất, nghèo rớt mồng tơi mà vẫn không chịu hạ mình đi kiếm tiền, đáng đời bị đói thôi. Cái này tôi tặng kèm đấy. Ghi nợ cho anh nhé, cả gốc lẫn lãi, sau này phải trả lại đấy. Nhiên Đài, qua đây phụ tôi một tay đi, bình ga hết ga rồi. Tôi hả? Không thì ai nữa, ở đây còn ai khác nữa sao? Hóa ra còn có thể làm thế này sao? Cậu trước đây, sống không vương bụi trần mà lớn lên sao? Cũng gần như thế. Thôi bỏ đi để tôi sắp xếp cho. Cậu đang tráng bánh kép hay là đang làm nghệ thuật thế? Tô Tiểu Thực, cảm ơn. Bình tĩnh, nhất định phải bình tĩnh. Cái ghế đầu này đổi sang cái mềm hơn được không? Mông quá. Chê à? Chê thì đứng lên đi, lao động miễn phí mà còn đòi hỏi à? Sao cậu không bay lên trời luôn đi? Đến đây.
Tên ngốc này. Nhiên Đài, cầm cái tạp dề này về giặt đi. Được. Cái này, khởi động thế nào? Cậu đến máy giặt cũng không biết dùng à? Nhà tôi, không giống thế này. Tên này, ngày càng thấy kỳ lạ. Cái thứ này, nhìn thế nào cũng không giống đồ rẻ tiền. Đồng hồ này của cậu mua ở đâu thế? Bạn tôi tặng. Giấu đầu lòi đuôi. Tôi hiểu rồi. Đây đâu phải là dân văn phòng bình thường. Rõ ràng là trước đây từng giàu sang, bây giờ sa cơ lỡ vận, nhưng vẫn không bỏ được thể diện. Thiếu gia hết thời. Cô nhìn tôi làm gì thế? Nhiên Đài ơi gạo. Người đâu rồi gạo? Mễ, phải chấp nhận số phận đi Mễ. Trước kia có là rồng là phượng thì cũng qua rồi. Giờ đã sa cơ đến cái xe bánh kép này thì ngoan ngoãn mà khênh bình ga đi. Tôi không có. Thôi dẹp đi. Làm màu làm gì chứ? Đại gia cứ đấy mà bữa nào cũng ăn bánh kép của tôi à? Người trẻ bây giờ. Cuối cùng vẫn phải chấp nhận thực tế thôi. Thương vụ đó, cứ làm theo lời tôi nói. Xe ở phía bên kia, phiền anh rồi. Trời đất ơi, chuyến này đủ cho tôi dọn hàng cả một tuần luôn đấy. Alo, có chuyện gì thế? Nhiên Đài, cậu giúp tôi nhích xe lên phía trước chỉ 2 mét thôi, đừng chạm vào thứ gì khác. Biết rồi. Nhiên Đài, cậu có biết chiếc xe này bao nhiêu tiền không? Cú quẹt này bằng tớ chạy xe hộ nửa tháng đấy. Không đúng, là nửa năm. Chỉ là vết xước nhỏ thôi mà. Có cần đến mức thế không? Nhỏ thôi hả? Cậu dám nói nhỏ thôi hả? Cậu đền nổi không? Cậu đền nổi không mà dám bảo nhỏ thôi? Xử lý một chút đi. Lái, cứ giả vờ tiếp đi lái xe hộ. Chủ xe mà quay lại định sẽ lột sạch ra hai đứa mình ra. Phó tiên sinh. Đã giải quyết xong xuôi rồi. Vất vả cho anh rồi. Tài xế lái hộ. Cái gã mặc vest anh ta là gì của em? Bạn bè thôi, trọng nghĩa khí đấy. Đúng thế. Bạn bè. Trọng nghĩa khí đấy. Cái gã dùng cái mạng nhà tôi. Kẻ nợ tiền tôi còn vác cả bình ga đi. Tài xế lái hộ sống ở nhà tình thương. Rốt cuộc đang che giấu bao nhiêu bí mật. Tiền nhà. Tiền học. Với lại cả tiền lãi tháng sau. Uống đi. Cứ tính cho tôi. Em lấy đâu ra tiền thế? Nhặt được đấy. Nhặt được ở ven đường. Ừ. 5 hào. Ừ. Làm gì có ai bịa chuyện kiểu đó. Được rồi. Ghi nợ cho em nhé. Cả gốc lẫn lãi, sau này trả.
Khoan đã, sao lại tăng giá rồi? Tiểu Mãn à, dạo này giá cả thị trường tăng rồi, 1 cân tăng 2 hào. Ai cũng khó khăn cả. Ông chủ Hồ, cái cân này của ông có vấn đề đúng không? Sao có thể chứ? Không tin thì em tự đi mà hỏi người khác. Oan uổng quá đi, oan thật đấy. Tiểu Mãn à, làm ăn buôn bán ai cũng không dễ dàng gì, ông phải thông cảm cho tôi chứ. Ông chủ Hồ, đại lý bán xỉ lương thực dầu ăn mới mở ở phía đông thành phố, cùng một loại hàng, nhưng rẻ hơn chỗ ông Ba Hào. Lại còn bao vận chuyển. Cậu nghe chuyện này từ đâu thế? Tôi còn nghe nói, đợt vừa rồi, có người khiếu nại ông bán thiếu cân thiếu lượng. Ban quản lý thị trường gần đây đang muốn tìm một trường hợp điển hình. Hiểu lầm rồi. Hiểu lầm thôi mà. Tiểu Mãn này, giá cả còn thương lượng được mà. Cái này coi như quà tạ lỗi. Cậu, vừa rồi là cái chiêu gì thế? Thì nghe ngóng được thôi. Nghe ngóng được thôi mà. Người nghèo ấy mà, nên tin tức nhạy bén lắm. Tôi tin cậu mới là lạ đấy. Nhiên Đài. Sao thế? Cậu khai thật đi. Trước đây có phải cậu từng làm cái gì thương vụ lớn động trời đúng không? Bà chủ Tô. Bà chủ nghĩ nhiều quá. Tôi nghĩ nhiều chỗ nào chứ? Với bản lĩnh này của cậu, mà ở lại chỗ tôi làm bánh kép thì đúng là uổng phí tài năng, cậu biết không? Lạ thật đấy. Sao càng nhìn càng thấy không giống người bình thường nhỉ? Thôi bỏ đi. Cậu ta giúp mình kiếm thêm được 2 hào. Chỉ cần kiếm được tiền thì đều là người phụ việc tốt. Cậu chủ, đây là bên phía phó thời bảng kê tài khoản ẩn chuyển tiền. Bên phía hội đồng quản trị, im ngay, nói nhỏ thôi. Làm cái gì thế? Giữa thanh thiên bạch nhật, dám bén mảng đến tận địa bàn của tôi đòi nợ cơ đấy. Cô gái này, cô hiểu lầm rồi. Tôi hiểu lầm cái con khỉ. Tôi nói cho anh biết, anh ta còn chưa trả hết nợ cho tôi đâu. Muốn mang anh ta đi, muốn chặt tay anh ta, thì phải bước qua cây gậy trong tay tôi đã. Tiểu Mãn, đừng kích động. Đây là người quen cũ trước đây của anh. Người quen cũ. Thế sao anh ta cứ lén rồi nhét cái gì cho anh đấy? Mấy cuốn sổ nợ cũ thôi. Nợ từ hồi làm ăn ngày trước. Sổ nợ cũ? Làm gì có sổ nợ cũ mà lại ăn mặc như ông trùm tài chính phố Quân thế kia. Bà chủ Tô quả là tinh mắt. Bộ vest này của tôi là đồ đi thuê đấy, mặc vào cho oai thôi. Tôi cũng chỉ là chân chạy vặt đòi nợ thuê thôi mà. Mau đi đi, đừng để tôi thấy anh quấy rầy anh ấy nữa. Phó Thời Yến, anh nói thật cho tôi biết đi, có phải anh vay nặng lãi không? Gặp phải rắc rối lớn gì rồi nên mới phải trốn đến cái con ngõ rách nát này? Nếu anh thực sự gặp khó khăn thì cứ nói với tôi, cùng lắm thì sau này trừ bớt chút tiền công của anh, một ngày bao anh 2 bữa cơm. Tô Tiểu Mãn, em thật là sao cứ luôn nghĩ cho ở những lúc ngặt nghèo nhất. Để rồi bất chấp tất cả dùng mạng sống để bảo vệ. Nói nhảm. Tôi chỉ sợ anh bị bắt đi, không có ai bê bình ga cho tôi. Tiểu Mãn, chờ anh thêm chút nữa, đợi anh giải quyết lũ người ghê tởm cho thật sạch sẽ, anh sẽ đường đường chính chính đứng trước mặt em. Chủ quán Hỏa Vị cho 10 xiên mì căn nướng, cho nhiều ớt nhé. Hôm nay tôi khao. Đây là mô của sinh vật gì thế? Đúng là đồ nhà quê chưa thấy sự đời. Mì căn nướng, món chiêu đãi cao cấp nhất của tôi đấy, ăn lúc còn nóng đi, đừng có giữ kẽ nữa. Ngon thật. Lại chẳng ngon, trước đây anh toàn ăn cao lương mỹ vị gì thế, đến cái này cũng chưa từng ăn. Tiểu Mãn, những ngày ở nơi này là khoảng thời gian dễ chịu nhất trong đời anh, thoải mái nhất sao? Câu nói từ miệng một người suốt ngày bị tôi bắt đi bê bình ga nói ra, nghe kiểu gì cũng thấy xót xa. Rốt cuộc anh ta đã trải qua những chuyện gì? Được rồi, thấy anh tội nghiệp, xiên này cũng cho anh luôn, ghi vào sổ tính cả gốc lẫn lãi đấy nhé. Phó Thời Minh, anh muốn chơi chết tôi sao?
Vậy thì tôi chơi tới cùng với anh, chơi một ván thật lớn. Cô chủ Tô, làm ăn khá khẩm quá nhỉ, Triệu Cửu. Đã hẹn là cuối tháng trả lãi, vẫn còn 10 ngày nữa, anh nổi điên cái gì thế? 10 ngày hả? Tao thấy cái sạp rách này của mày một ngày cũng chẳng kiếm nổi mấy đồng. Tao đổi ý rồi. Hôm nay cả gốc lẫn lãi, phải trả hết 100.000 tệ cho tao. Tôi chưa từng bùng nợ. Anh làm thế này là thừa nước đục thả câu. Không có tiền. Không có tiền thì hôm nay đừng hòng ai mua được bánh của mày. Đập phá hết cho tao. Điều 3 của hợp đồng vay vốn, trả lãi theo tháng. Anh đơn phương yêu cầu trả gốc trước hạn. Được xem là vi phạm hợp đồng. Mày là cái thá gì? Bớt lấy hợp đồng ra dọa tao. Sập hàng, đập phá ngay trên phố, phá hoại kinh doanh bình thường, gây rối trật tự công cộng. Mày muốn vào đồn ngồi nửa tháng, hay là muốn theo đúng hợp đồng, bồi thường trước 20% tiền phạt vi phạm? Được thôi, cuối tháng 100.000 cả gốc lẫn lãi, thiếu một xu, tao sẽ dỡ tung cái sạp của mày, đi thôi. Phó Thời Nhiên, rốt cuộc anh làm nghề gì thế? Trước đây, từng làm trợ lý cho ông chủ lớn vài ngày, nên có đọc qua chút hợp đồng. Trợ lý xách túi có được phong thái như cậu lúc sát khí của Diêm Vương sống. Khoản tiền gốc 10 vạn đó là thế nào thế? Kể tôi nghe xem, không mượn anh lo, tự tôi Tô Tiểu Mãn. Là tiền bố tôi nợ để chữa bệnh lúc còn sống. Tôi đã bán sạch mọi thứ, chỉ còn nợ lại thế nào cũng không trả nổi. Đừng sợ. Khoản nợ này, từ nay cứ để tôi lo. Chị ơi, anh chàng đẹp trai này là ai thế? Chị có người yêu rồi à? Yêu đương cái khỉ gì? Lao động miễn phí nợ tiền tôi đấy. Chị em nói đúng đấy. Anh đang lao động trả nợ đây. Ăn bánh đi. Anh trai. Dạ anh. Chị em khẩu xà tâm Phật lắm. Anh thông cảm nhiều nhé. Tô Tiểu Bảo ăn bánh của chị, mà còn bên người ngoài hả? Chị ơi, trường học đòi đóng tiền học thêm. 800. Đóng chứ, phải đóng chứ. Chị của em không thiếu gì, lát nữa chị chuyển khoản cho. To rồi, tháng này lại phải cạp đất mà ăn rồi, vừa đóng tiền nhà với tiền thuốc xong. Giờ biết đào đâu ra 800 nữa đây. Gì thế, tôi không lấy đâu. Cầm lấy đóng tiền học cho em trai. Đây là tiền công mỗi ngày tôi cấn trừ cho cô mà. Bình thường anh hết lại đấy. Bản thân anh còn nghèo rớt mùng tơi, lấy cái gì mà ra vẻ sĩ diện, cầm về đi. Tô Tiểu Mãn, cô còn giúp tôi bữa bánh rán được, thì sao tôi lại không thể giúp em trai cô một lần? Kẻ nghèo kết xác thường ngày bị tôi sai bảo như con ở này. Không ngờ lại âm thầm coi khó khăn của tôi, như thể là khó khăn của chính bản thân anh ta. Ái chà, thiếu gia xa cờ mà vẫn còn nghiên cứu báo cáo tiếng Anh cơ à? Định gây dựng lại sự nghiệp đấy hả? Tô Tiểu Mãn, tôi hỏi cô việc này. Nếu giao cho cô một mớ hỗn độn thua lỗ nhiều năm liền, một vụ làm ăn bết bát ai cũng bảo không cứu nổi, cô có cách nào vực dậy được không? Thế thì phải xem anh trả tôi bao nhiêu tiền đã. Chuyện làm ăn kinh doanh này, những thứ khác tôi không dám chắc, nhưng làm sao để chuyển bại thành thắng, biến lỗ thành lãi, tôi sành sỏi lắm. Vậy cô có thể? Được chứ, nhưng học phí tính riêng đấy nhé. 50 tệ một giờ, giá cả sòng phẳng không lừa gạt ai. Nghe theo cô hết, một kẻ đến giá rau còn không biết rõ, mà mở miệng ra là đòi vực dậy việc kinh doanh bết bát. Đúng là nói khoác không biết ngượng mồm. Định khi nào thì bắt đầu dạy đây, Phó Tổng? Ngày mai, tôi sẽ dẫn cô đi xem chỗ làm ăn đó. Nghe nói, thằng vô dụng đó bái một cô gái bán làm sư phụ, định dựa vào cô ta để vượt qua thử thách của ông cụ. Nhị thiếu gia, cô gái Tô Tiểu Mãn đó lăn lộn ở dưới đáy xã hội, cũng có chút đường đi nước bước, có cần phải đề phòng không? Đề phòng á? Bóp chết luôn đi. Ngày mai báo cho nhà cung cấp ở phía tây thành phố cắt đứt mọi nguồn hàng của cửa hàng đó.
Tôi muốn ngay ngày mai nó phải dẹp tiệm biến đi. Đây chính là cửa hàng nát mà cậu nói muốn cứu sống lại đó hả? Của một người bạn, nhờ tôi xem hộ xem còn cứu vãn được không. Người bạn này của cậu, đúng là lạc quan thật đấy. Thôi được rồi, khỏi cần xem nữa, cái tiệm này của cậu đời chắc rồi. Chắc chắn thế sao, đồ sắp hết hạn thì chất đống ngay cửa, thế này chẳng phải đang bảo là đồ nhà cậu không tươi ngon sao, ai mà dám mua chứ. Rau cải thì héo úa, mà giá lại đắt gấp đôi chợ bên cạnh, hàng xóm láng giềng đâu có ngốc. Lại còn hai vị tổ tông kia nữa, mặt mày thì sưng xỉa bị ai nợ 8 triệu tệ vậy, thế này mà là mở tiệm gì chứ? Rõ ràng là đang đuổi khách đi mà. Vậy, còn cứu được không? Cứu á? Sao lại không cứu được chứ? Buôn bán ở khu dân cư, nói trắng ra chỉ có hai chữ thôi, lòng người. Cậu sưởi ấm được lòng các ông các bà rồi, thì ví tiền của họ tự nhiên sẽ hướng về cậu thôi, hiểu chưa hả? Ồ, còn ghi chép lại cơ đấy. Được đấy. Bài học kinh doanh cao cấp hôm nay tính bằng 2 cái bánh kép thêm trứng ghi vào sổ nợ của anh đấy. Được thôi. Cả gốc lẫn lãi nhé. Mô hình chế độ hội viên cao cấp có thể nhắm trúng nhóm khách hàng có tài sản lớn. Tài sản lớn cái con khỉ. Khu này toàn là những người chi ly từng đồng một để mua cộng hành của lối xóm thôi. Đây mới là mô hình kinh doanh chín mùi nhất. Hừ. Anh làm thế đang đuổi khéo những vị khách thực tế duy nhất đi đấy. Hôm nay để tôi cho anh thấy thế nào mới là mô hình kinh doanh của bình dân. $9. Đủ 20 rồi. Lấy cho tôi 2 quả trứng nhé. Của gì đây? Dì đi thong thả nhé. Đứng được ra đó làm gì? Thu tiền đi chứ. Được rồi. Tô Tiểu Mãn, cảm ơn cô nhé. Học phí của buổi học hôm nay chỉ cần trả tôi cả gốc lẫn lãi là được. Nhị thiếu gia, Phó Thời Yến vẫn chưa chết hẳn đâu. Tiệm đó đã vực dậy được rồi. Thế sao? Cứ theo kế hoạch ban đầu mà cắt đứt toàn bộ nguồn hàng của bọn họ. Ngày mai, tôi muốn thấy bọn họ phải bán không khí. Thời hạn nửa năm. Vị trí người thừa kế đó, em rốt cuộc đã chọc phải con quái vật nào thế? Tiểu Mãn, hắn ta là kẻ vì đạt mà sẵn sàng bất chấp mọi thủ đoạn. Nghe lời anh đi, khoảng thời gian này, cửa hàng này cậu đừng lo nữa, tránh xa tôi ra một chút. Như thế cậu mới nói bậy bạ. Tiền học phí cậu nợ tôi còn chưa trả hết đâu nhé. Cửa hàng này tôi cũng dồn vào nửa phần tâm huyết rồi. Cậu không biết thủ đoạn của Phó Thời Minh đâu. Tôi sẽ liên lụy đến cậu mất. Liên lụy cái quỷ gì? Đến cái bình ga cậu còn không biết thay. Rời xa tôi thì cậu sống nổi mấy ngày đấy. Muốn đuổi tôi đi à? Đừng hòng nhé. Được rồi. Vậy chúng ta cùng nhau sát cánh. Sếp Tô, thật xin lỗi sếp nhé. Bên đối diện trả lương cứng gấp 3 lần cơ mà. Con người ta ai cũng phải kiếm. Chúng tôi sang bên đối diện nhận việc đây. Phó Thời Minh đã rót 1 triệu tệ quỹ chuyên dùng rồi. Toàn bộ hàng hóa đều bị bán tháo dưới cả giá nhập. 1 triệu tệ, đúng là dùng tiền đè người mà. Hắn ta lắm tiền nhiều cục. Đây rõ ràng là muốn khơi mào cuộc chiến để dồn chúng ta vào đường chết. Muốn dồn chúng ta vào đường chết. Nếu so về độ chịu chúng ta chẳng khác nào lấy trứng trọi đá. Thế nhưng trên địa bàn của tôi mà muốn chơi trò nhân tình hắn vẫn còn non lắm. Bác Lý ơi, chia cho cháu nửa con lợn, cháu gửi thêm 50 tệ tiền công. Thím Trương ơi, cứu nguy gấp cho cháu với, cho cháu lấy hết 300 cân khoai tây của nhà thím nhé, tiền mặt thanh toán luôn hạ. Tô Tiểu Mãn, cảm ơn anh. Cảm ơn cái gì, tôi thu tiền học phí của cậu mà, muốn phá công việc làm ăn của đồ đệ tôi, thì cũng phải hỏi qua sư phụ nó đã, xem có đồng ý hay không. Ông chủ,
Mấy lá rau này héo úa hết rồi. 5 hào một tôi lấy hết cho. Cái này đã quá hạn sử dụng tốt nhất rồi, vi khuẩn vượt mức cho vượt cái cơ khỉ. Bóc 2 lớp vỏ bên trong vẫn thế cả thôi. Rau tươi đắt gấp đôi đấy, cậu trả tiền à? Nhìn kỹ này, cửa hàng này áp mã giảm 5 cộng thêm mã tuần bao lì xì 2 tệ điểm danh, lại lấy thêm phiếu giảm giá nửa giá cho phần thứ hai. Chuỗi logic này bị lập vô hạn rồi. Bớt nói nhảm, nhận được chưa? Giờ thì tôi hiểu rồi. Cái trò này, so với báo cáo tài chính của thì cái này khó hơn nhiều. Nhiên đài, nhanh lên danh trứng gà. Làm ơn cho quà nhớ. Cho hỏi. Cậu thanh niên danh không lại thì đừng có chen vào, tránh ra. Mới thế đã không chịu nổi rồi hả? Trên chiến trường của người dân thường, chậm tay là phải nhịn đó đấy. Đúng là không thể đùa được. Trứng gà của Septo, ai dám giành chứ? Lạ thật đấy. Rõ ràng là bùn đất lấm lem đầy đất, nhưng sao tôi lại còn vững lòng hơn cả khi bước đi trên mây. Người cô kia ăn mặc sang trọng quý phái ghê, cứ nhìn chằm chằm vào thì ngạn thế kia. Không lẽ là chủ nợ ngày xưa hay kẻ thù tìm đến tận cửa rồi? Cửa hàng này là của cháu à? Cậu nhóc thu ngân kia là gì của cháu thế? Dạ tiệm không phải của cháu đâu. Cậu ta là lao động miễn phí của cháu đấy. Cậu ta nợ cháu ngập đầu ngập nên đang làm thuê ở đây để trừ nợ. Ồ, thế không có mối quan hệ nào khác sao? Ta thấy cậu ta có vẻ rất quan tâm đến cháu đấy chứ. Bác đừng nói đùa thế chứ. Tấm lòng cháu dành cho cậu ta phải xem là một ngày cậu ta giúp cháu kiếm thêm được bao nhiêu tiền. Còn cậu ta quan tâm cháu chắc chắn là vì sợ cháu trừ tiền lương thôi. Bọn cháu chỉ là tình đồng nghiệp xã giao thôi mà. Tô Tiểu Mãn cháu sống chỉ có một nguyên tắc, đó là chỉ yêu chứ không yêu nhân viên. Tiểu Mãn, khoản hóa đơn vừa nãy. Mẹ, phiền bác tránh đường một chút. Tô chủ tiệm, tính cách này của cháu bác thích lắm đấy. Thằng nhóc này ngốc nghếch lắm, sau này cháu cứ rèn giũa nó thật nhiều. Bác Trần này, tôi cứ nghĩ thì ngạn sẽ bị hành hạ thê thảm lắm. Tiêu ra quả thực là ngày nào cũng phải rửa bát và vác bình ga nữa. Tôi thấy cậu ta đang vui vẻ tận hưởng kìa. Con bé này như ngọn cỏ dại vậy, thú vị thật. Dì kia là ai thế? Ánh mắt nhìn anh cứ lạ lạ. Chỉ là một người lớn tuổi đi ngang qua thôi. Cái thứ này trên tivi từng chiếu rồi. Cả thành phố này không có mấy ai đủ tư cách. Thẻ đen không giới hạn hạn mức. Phó Thời Nhiên, cái quái gì thế này? Một kẻ nghèo kết con chẳng biết dùng mà trong túi lại móc ra chiếc thẻ đen. Tôi nhặt được á? Anh cứ hễ mở miệng ra là nhặt được. Điện thoại vỡ màn hình cũng nhặt được. Hào cũng nhặt. Bây giờ đến cả chiếc thẻ đen cũng nhặt được ở ngoài đường luôn. Phó Thời Nhiên, anh coi tôi là kẻ ngốc Tiểu Mãn? Thật sự không phải như em nghĩ đâu. Thế thì là thế nào đây? Rốt cuộc anh là ai? Tại sao lại ở quầy hàng của tôi làm gì? Anh tiếp cận tôi, nhìn tôi phải tính toán chi ly từng đồng. Đứng ra bảo vệ. Có phải anh giống như một kẻ cười lắm đúng không? Không phải thế đâu. Anh chưa bao giờ nghĩ thế. Anh đã không muốn thì tôi cũng không muốn. Nơi nhỏ bé này không chứa nổi một vị Phật lớn như anh. Tiểu Mãn, đừng đi mà. Cho anh chút thời gian thôi, đợi anh giải quyết xong việc này đã, anh nhất định sẽ kể lại rõ ràng cho em nghe. Không buông tôi ra. Tôi ghét nhất là bị người khác lừa dối. Tiểu Mãn, anh xin lỗi. Nhà họ Phó bây giờ chẳng khác nào vũng bùn lầy ăn thịt người. Anh không thể nào kéo em vào vũng nước đục này được. Xin hỏi, anh Thời Nhiên có ở đây không ạ? Cô đến đây làm gì? Anh Thời Nhiên, cuối cùng em cũng tìm thấy anh rồi. Anh phải một mình chịu khổ cực ở ngoài này. Em nhìn mà đau lòng chết đi được. Đồ hiệu từ đầu đến chân của cô ta đủ để mua đứt cái siêu thị này rồi đấy. Thế mà vừa mở miệng ra là nói chịu khổ. Ôi trời, cô bé này là nhân viên cửa hàng đúng không? Thật là đảm đang quá đi. Cảm ơn cô đã giúp đỡ anh Thời Nhiên. Tôi có thể trả cho cô ít tiền hơn. Thật đấy. Cái đẳng cấp trà xanh này còn cao tay hơn mấy bà thím tranh như lần luôn ấy chứ. Bạch Mạn, đây là cửa hàng của bạn tôi, không đến lượt cô ở đây chỉ trò phán xét. Cút ra ngoài đi. Em cũng chỉ lo lắng cho anh Thời Nhiên. Sao anh lại vì một mà mắng em nặng này bà chị? Mắt đỏ rồi thì đi khám mắt đi nhé, đừng có ở trong cửa hàng khóc lóc. Sàn nhà vừa mới lau chân lắm đó nha. Ồ, nghe nói là đứa em họ yêu quý của ta đang bán cải thảo ở đây cơ đấy. Ta làm anh cả, kiểu gì cũng phải đến ủng hộ chút chứ. Phó Thời Minh, rốt cuộc mày cũng dám vác mặt ra đây rồi. Ta cứ tưởng là ai, hóa ra là người anh họ cao cao tại thượng của ta. Sao lại hạ mình đến cái nơi bán cải thảo thối giá 2 hào một cân này thế? Nhị thiếu gia, sao ngài lại đích thân đến đây? Chỗ này bẩn thỉu lắm, đừng để lấm bẩn giấy. Tốc độ lật mặt này đúng là đoàn kịch tứ xuyên mà không có cô. Vừa nãy còn gọi anh Thời Nhiên, giờ đã thành nhị thiếu gia rồi. Anh đến đây làm gì? Đến thăm mày thôi mà. Thời hạn nửa năm mà ông cụ cho mày, còn lại mấy tháng nữa nhỉ? Cái tiệm rách nát này doanh thu một ngày nổi 10.000 tệ. Vị trí người thừa kế đó, ta thấy mày nên sớm nhường lại thì hơn. Lại còn học đòi bảo vệ người khác phía sau, mỗi kẻ đến cả bản thân lo không xong như con chó mất. Mày lấy cái gì để con danh bán hàng rong này chứ? Anh làm cái gì thế? Không quét được mã này, xem ra cũng chẳng phải món hàng hiếm có giá trị. Này anh chàng mặt hoa da phần kia, tôi không cần biết anh là hay là đại thiếu gia. Đây là siêu thị của tôi, muốn mua đồ thì chọn xong rồi ra xếp hàng. Không mua gì, phiền anh dắt người của anh xê ra. Đừng cản đường rước thần tài của tôi. Được thôi. Thú vị đấy. Đây là viện binh cậu tìm đấy hả? Cái xó xĩnh rách. Tôi khuyên cậu nên sớm dọn dẹp cho tránh để đến lúc ngay cả con danh mồm loan cũng bị kéo vào chịu chung số phận. Kỳ hạn nửa năm, ghế thừa kế đó, rốt cuộc anh đang gánh cái họa lớn thế nào sau lưng vậy?
Chú Lưu, đã bảo hôm nay giao 500 củ mà, thế xe đâu rồi? Tiểu Mãn à, chú xin lỗi nhé, có người trả giá gấp 3 lần, nên đã gom sạch toàn bộ hàng của mấy nhà chúng tôi rồi, cửa hàng của các cháu bị người ta chặn đường sống rồi. Phó Thời Minh, anh dám tuyệt đường sống của tôi thế này sao? Ra. Tôi xin lỗi, là tôi đã liên lụy đến em. Chuyện này phức tạp hơn em nghĩ nhiều, cứ đóng cửa hàng trước đi, em đừng bận tâm nữa, tôi sẽ tự giải quyết. Đóng cửa hả? Trong từ điển của tôi Tiểu Mãn này chưa bao giờ có hai chữ đó. Nhưng mà nguồn cung cấp hàng bị cắt đứt rồi, chặt một chân của tôi vẫn có thể mọc thêm 10 ngón chân khác. Đi xin ăn cùng tôi nào. Doanh thu chợ sáng hôm nay chưa đến 500, dòng tiền mặt trong tài khoản không trụ nổi 20 ngày nữa đâu. Vội cái gì chứ, hắn vung cả triệu tệ để đấu giá, thì chúng ta chơi bài tình nghĩa với hắn. Đâu thế nào đây, tung 3 triệu tủ ra đi. Bà Lý ơi, 2 chai nước tương bà cần đây, để cháu bảo thằng điên đẩy mang lên tận nhà miễn phí cho bà luôn. Rau này nông dân ngoại thành mới hái đấy, mấy cái kho lạnh của siêu thị lớn chắc chắn không mua được đâu. Tiểu Mãn ơi, bác mua bên đối diện hết 100 tệ rồi, đổi cho bác 10 quả trứng đi. Quét mã đi ạ. 10 tệ, của bà đây cầm chắc nhé. Thấy chưa, đây gọi là thuyền cỏ mượn tên. Hắn vung tiền dìm giá, lại hóa ra kéo hết khách về. Đúng là kỳ tài thương trường, tôi xin bái phục. Nhị thiếu gia, có cần tiếp tục hạ giá không? Điều tra xem bên đối diện chủ của cái tiệm rách nát đó là ai, cả người lẫn tiệm, nhổ tận gốc bọn họ cho tôi. Hôm nay, may mà có em. Tất nhiên rồi, không nhìn xem sư phụ của anh là ai à? Nhìn cái gì mà trên mặt tôi dính hoa à? Có chứ. Này, anh làm cái gì thế? Có hành lá này. Động vào tôi một cái, 10.000 tệ, ghi vào nợ của anh. Được thôi, cứ ghi vào sổ đi. Nợ đời này kiếp này, tôi đều nhận hết. Thông báo. Chú Lý, chúng ta đã ký hợp đồng 3 năm rồi mà, sao đột nhiên lại bắt chúng cháu dọn đi trong vòng Mãn à? Ông chủ của tập đoàn đối diện đã chấp nhận bồi thường gấp 3 lần để mua lại cửa hàng này với giá trên trời. Chú không cách nào từ chối được. Phó Thời Minh đúng là muốn triệt đường sống của chúng ta. Hắn muốn nhổ tận gốc chúng ta luôn, đấu giá không lại thì mua đứt luôn mặt bằng để lật bàn, thật là khinh người quá đáng. Tiểu Mãn, đừng sợ, lần này đến lượt anh đi gặp hắn rồi. Phó Thời Minh muốn mua mảnh đất phía tây thành phố, dòng tiền trên sổ sách của hắn chắc chắn không đủ đâu. Thông báo cho bên quỹ đầu tư mạo hiểm ở trụ sở cắt đứt 3 nguồn vốn đầu tư bên ngoài của hắn, để cho sân sau của hắn tự bốc cháy đi. Cắt đứt nguồn vốn đầu tư. Phong thái vạch kế hoạch tài tình thế này, nhìn thế nào cũng không giống một thiếu gia phá sản. Tiểu Mãn à, cửa hàng chú không bán nữa. Chú Lý, chẳng phải bên đối diện đền bù gấp 3 lần tiền phá. Ông chủ lớn bên đối diện ấy đột nhiên bị đứt chuỗi cung ứng vốn rồi, bây giờ một đồng cũng không lấy ra được. Cửa hàng này chú vẫn tiếp tục cho các cháu thuê, tiền thuê chú giảm cho các cháu 20%, có được không? Phó Thời Nhiên, khoản nợ này tôi ghi nhớ rồi. Tôi đã nói rồi, mảnh đất này cậu không nuốt trôi được đâu. Làm cho chuỗi cung ứng vốn của ông chủ lớn bị đứt đoạn, khiến chủ nhà phải tự động giảm 20% tiền thuê. Đừng có lấy cớ may mắn ra để lừa gạt tôi nữa. Rốt cuộc anh là ai chứ? Tiểu Mãn, chờ thêm chút nữa đi. Hãy cho anh thêm chút thời gian nữa. Cô em à, cả ngày từ sáng đến tối thế thật là vất vả quá đi mà. Nhìn bàn tay của em kìa, thô ráp sần sùi y như vỏ cây vậy. Anh Thời Nhiên nhìn thấy chắc là xót xa lắm đó. Tay tôi thô ráp thật đấy, nhưng nó biết bốc hàng, biết kiếm tiền nuôi gia đình, chẳng như tay của ai kia, da rẻ mịn màng. Ngoài việc bám cành cao thì đến cái bát cũng bưng không nổi. Cô em này, chị cũng chỉ có ý tốt thôi mà. Anh Thời Nhiên cũng thật là, lại để em phải chịu khổ cực cùng. Anh ấy đường đường là thiếu gia nhà họ. Sao có thể thế? Nhà họ Phó gì chứ? Bay cho lật mềm buộc chặt. Tôi mặc kệ anh ta là người nhà họ. Tôi chỉ biết hiện tại anh ta chỉ là đứa làm thuê trong quán cô. Một kẻ đến cả chính chủ còn chưa mà suốt ngày cứ làm cho chia rẽ ly gián rảnh rỗi vừa hay. Gian bếp phía sau của tôi đang thiếu một người rửa bát, 10 tệ 1 giờ, có làm hay không nào? Cô, đúng là đồ đàn bà chanh chua đành, thật là không sao nói lý nổi. Nhị thiếu gia, con nhóc đấy đúng là cứng đầu cứng cổ. Gấp cái gì chứ? Số cổ phiếu nhà họ Phó cô ta nghe lọt tai rồi. Người cha tốt năm xưa của cô ta, đống hỗn độn để lại. Tôi đã điều tra rõ mồn một rồi. Tôi muốn cô ta phải tận mắt chứng kiến người đàn ông mà cô ta liều mạng bảo vệ, sau lưng lại gánh mối nợ máu của nhà. Sâu đậm đến nhường nào. Khu phía tây thành phố có 15 địa điểm có thể nhân rộng, dự kiến doanh thu mỗi tháng của một cửa hàng sẽ vượt mốc 30 vạn. Kế hoạch kinh doanh Phó, 3 ngày không gặp phải nhìn bằng con mắt khác rồi.
Thế này là sắp ra nghề được, là nhờ sư phụ dạy tốt thôi. Những thứ mà trường kinh doanh không dạy, tôi đều học được hết ở chỗ cô rồi. Tiếc thật đấy. Bản lĩnh ngút trời này của anh, sớm muộn gì cũng bay cao bay xa thôi. Bay đi đâu chứ? Đợi đến ngày anh vực dậy sự nghiệp, trở về với tầng lớp vốn có của mình, thì liệu anh còn nhớ đến cái xe bánh kép rách nát này của tôi không? Tô Tiểu Mãn, tôi hứa với cô, dù tôi có đi đến đâu, kiếp này cũng sẽ không bao giờ quên người sư phụ là cô. Bớt rót lời đường mật đi, lời chót lưỡi đầu môi thì ai mà chẳng nói. Thanh toán tiền học phí tháng là thực tế nhất. Được chứ, cứ ghi nợ đi. Cháu à, công ty năm xưa của bố cháu hoàn toàn không phải do kinh doanh thua lỗ mà là bị người ta gài bẫy. Chú nói cái gì cơ? Cháu tự xem đi. Chú chỉ có thể giúp đến đây thôi. Dưới trướng phó dân. Phó Thời Minh, kẻ hại chết bố tôi là Phó Thời Minh. Kẻ 5 lần 7 lượt đến phá rối, tuyên bố muốn giành quyền thừa kế, chính là Phó Thời Minh. Còn Nghiên Đài lại là kẻ thù không đội trời chung của Phó Thời Minh. Vậy Nghiên Đài rốt cuộc có thân phận gì? Tiểu Mãn, sao sắc mặt em lại nhợt nhạt? Có phải em mệt rồi không? Nghiên Đài, anh rốt cuộc họ gì? Người này anh có quen không? Sao anh lại có ảnh của Phó Thời Minh? Phó Thời Minh, hắn ta quả nhiên tên là Phó Thời Minh. Năm xưa kẻ hại công ty của bố dồn ông ấy vào đường cùng đến chết chính là hắn, là kẻ thù không đội trời chung của nhà họ Tô chúng tôi. Chuyện của bố em là do Phó Thời Minh làm sao? Anh và hắn rốt cuộc có quan hệ gì? Anh tiếp cận tôi có phải là đã lên kế hoạch từ trước đúng không? Anh xin lấy mạng sống của mình, lấy cả danh dự ra thề với trời. Anh tiếp cận em, tuyệt đối không hề có bất kỳ mưu đồ nào. Chuyện của bố em năm xưa, anh hoàn toàn không biết gì trước đó cả. Nếu anh có nửa lời dối trá, sẽ bị trời đánh thánh đâm, chết không nhắm mắt. Vậy thù hằn giữa hai người, ân oán giữa anh và hắn, còn sâu đậm hơn em nghĩ nhiều. Hắn không chỉ là kẻ thù của em, mà còn là kẻ chính tay anh xuống địa ngục. Tiểu Mãn, em hãy tin anh, nợ máu của bố em, anh sẽ cùng em đòi lại bằng được. Tô Tiểu Mãn, danh tiếng của cô tôi đã nghe qua, là ông. Kẻ năm xưa đã dồn bố tôi vào đường chết, thương chừng là cá lớn nuốt cá bé. Bố cô bản lĩnh kém thì trách được ai chứ? Tô Tiểu Mãn ảo oan có đầu nợ có chủ, thay vì căm hận tôi, chẳng phải cô nên hỏi rõ kẻ ở ngay bên cạnh Nghiên Đài tốt đẹp ông có ý gì? Cô thực sự nghĩ rằng năm xưa chỉ dựa vào một mình mà có thể nuốt tập đoàn lớn như vậy của bố cô? Kẻ thực sự đứng sau gật đầu, chống lưng và rót tiền cho tôi, lại là một thành viên nhà họ Phó, một nhân vật vô cùng quyền lực, mà người đó với chàng Nghiên Đài của cô lại có mối quan hệ vô cùng thân thiết đấy. Ông nói láo, đừng có ở đây mà ly gián chúng tôi, tin hay không tùy cô. Tôi chỉ có lòng tốt nhắc nhở cô thôi. Nhát dao độc địa nhất thường là nhát dao đâm lén từ sau lưng. Chiếc thẻ đen, cuộc điện thoại bí ẩn, cả những vệ sĩ kia nữa, anh ấy rốt cuộc đã giấu mình bao nhiêu chuyện? Chẳng lẽ kẻ đứng sau chuyện này thực sự có liên quan đến anh ấy? Tiểu Mãn, có phải Phó Thời Minh đã đến tìm em không? Có phải em đã tin lời hắn ta và bắt đầu nghi ngờ anh? Em chỉ muốn biết rốt cuộc anh còn giấu em bao nhiêu chuyện nữa? Anh giấu em là vì chưa đến lúc, nhưng anh thề với trời, chuyện của bố anh tuyệt đối không hề dính líu một chút nào. Phó Thời Minh nói, người đứng sau đồng ý năm đó có mối quan hệ rất thân cận với anh. Hắn ta nói không sai, chuyện năm đó đằng sau quả thực có bóng dáng của nhà họ Phó. Nhưng đó không phải là anh, là hắn đã lợi dụng chi nhánh phụ của nhà họ Phó để làm những việc bẩn thỉu đó. Anh đang điều tra chuyện này, anh sẽ phơi bày mọi chuyện xấu xa từng việc một ra ánh sáng. Nhà họ Phó, lúc nào anh cũng mở miệng là nhà họ Phó. Ngạn Đài, anh có thể nói cho em biết không, rốt cuộc anh họ gì? Anh rốt cuộc là người thế nào? Tiểu Mãn, thật ra anh họ Phó, anh là thiếu gia. Xảy ra chuyện rồi, thương vụ rót vốn đã đổ về rồi. Năm qua, Phó Thời Minh đã cho người nướng phía đối tác lật lọng rồi. Tiểu Mãn, anh xin lỗi, có việc gấp đột xuất, anh phải đi xử lý ngay lập tức. Đợi anh quay về, anh sẽ kể hết những chuyện cho em nghe. Cháu à, vụ án của bố cháu phức tạp lắm. Người đứng ra dàn xếp là vị nhị thiếu gia họ Phó đó, nhưng thế lực thực sự đứng sau là nhờ vào thế lực của tập đoàn Phó Thị.
Vị nhị thiếu gia này vẫn luôn không cam lòng, những năm qua ngày càng không chừa thủ đoạn, chỉ để tranh giành với người em họ danh chính giành lấy vị trí người tiếp quản tập đoàn Phó Thời Nhiên. Phó, người anh ta tranh giành cùng là chính là vị trí thừa kế tập đoàn Phó thị. Tôi đúng là trò cười lớn nhất thiên hạ. Một đứa bán bánh tráng lề đường cầm 50 tệ mà dám mạnh miệng đòi cho một thái tử gia có tài sản, ngày nào cũng sai anh ta bình ga, đã thế còn dạy anh ta cách làm ăn kinh doanh suốt hơn nửa năm trời. Anh ta nhìn tôi như một con hề nhảy nhót, tính toán chi ly từng đồng, có phải thấy thú vị lắm không? Phó Thời Nhiên anh. Tiểu Mãn, em về rồi à? Có chuyện gì thế? Công sức suốt nửa năm qua, đổ sông đổ bể hết rồi. Bên đối tác lật lọng ngay phút chót, còn tuyên bố sẽ phong sát tôi trên toàn ngành. Em về rồi à? Có chuyện gì thế? Bên đối tác lật lọng ngay phút chót, còn tuyên bố sẽ phong sát tôi trên toàn ngành. Nếu vụ hợp tác này không thành, thì thử thách nửa năm nay coi như hỏng bét. Tôi sẽ thua. Thua một cách thảm hại, trở về với bàn tay trắng. Mặc kệ anh ta là ai, người đang ngồi trước mặt tôi lúc này là tên ngốc Niên Đài đang cần có tôi. Sợ cái gì? Chẳng phải chỉ là một dự án rồi thì thôi, trời đã sập đâu. Hơn nữa, dù trời có sập xuống, chẳng phải vẫn còn em cùng anh gánh vác sao? Năm đó bố để lại đống nợ ngập đầu như thế, một mình em còn gánh vác được cơ mà. Chúc phong sát còn con này, sợ cái nỗi gì? Có câu nói này của em. Bầu trời này, sập thế nào được? Tiểu Mãn, nghỉ ngơi chút đi. Anh làm cái gì thế? Trước đây anh luôn nghĩ mỗi bước đi của anh đều là bị ép buộc, thân không tự chủ được. Nhưng gặp được em là điều trong kiếp này của anh đi đúng đắn nhất, và cũng muốn đi nhất. Ôm nào, ôm một cái. 10.000. Đắt thế, đúng vậy, ghi nợ cho anh đấy, cả gốc lẫn lãi. Được, cứ ghi nợ đi, 10.000 một lần, anh trả nổi. Khoản nợ kiếp này, anh đều nhận hết. Được rồi boss, dẻo mồm đi, mau lên lo mà nghĩ cách giành lại dự án đó đi. Được. Nghe lời sư phụ vậy, thù hận thân phận, bí mật, đều tạm gác lại đi đã. Ít nhất là ngay lúc này, tấm chân tình nóng bỏng này không thể lừa dối ai được. Tôi tin anh ấy. Phó tiên sinh, với tình cảnh hiện tại của anh mà lại dắt theo một đứa bạn để bàn với tôi về dự án hàng chục triệu tệ. Tôn cô ấy còn có tất cả những quản lý cấp cộng lại nữa kia. Điều kiện mà Phó Thời Minh hĩnh gấp 2 lần của anh nói xem tôi có lý do gì để tôi chỉ là một người tôi tính cho sếp một bài loại người tàn nhẫn. Hôm nay có thể vì chút lợi lộc mà nuốt lời làm hại thì ngày mai hoàn toàn có thể vì nuốt chửng lấy sếp. Đi làm ăn một lần với loài rắn độc, hay là cùng chúng tôi vững vàng từng hợp tác làm ăn lâu dài. Sếp là người thông minh, lẽ nào bài toán này sếp lại không tính ra sao? Đã ngưỡng mộ danh tiếng của sếp Phó từ lâu, chăm nghe không bằng một thấy quả không sai. Sếp Tôn quá khen rồi, hợp tác vui vẻ. Đã điều tra rõ ràng rồi, khoản nợ cũ 10 vạn tệ của anh mấy năm qua đã sớm bị người ta âm thầm mua đứt từ lâu rồi. Lại là Phó Thời Minh. Năm xưa hắn đã hại công ty của bố tôi, đến cả khoản nợ chạy chữa bệnh tật của hắn cũng phải mua lại để nắm thóp trong tay. Năm xưa hắn đã hại công ty của bố tôi, đến cả khoản nợ chạy chữa bệnh tật của hắn cũng phải mua lại để nắm thóp trong tay. Hắn ta đã sớm coi gia đình em thành một quân để đối phó với anh. Nhà họ Tô và bố em, trong mắt hắn, chỉ là công cụ để tranh quyền đoạt lợi. Anh xin lỗi Tiểu Mãn, là tại anh đã mang những thứ bẩn thỉu này đến bên cạnh em. Khoản nợ của bố em và cả những uất ức mà em phải chịu, anh Phó Thời Yến thể sẽ đòi lại từng chút một cho em. Nhưng thế lực của hắn rất lớn, sau lưng lại có cả gia tộc họ Phó. Anh sẽ không thể những trò mờ ám với hắn, những thủ đoạn hắn dùng vô dĩ đã có vô số sơ hở. Anh sẽ đưa tất cả những phơi bày ra ánh sáng, để những tội ác hắn từng làm quay ngược lại, chôn vùi chính hắn. Được. Vậy chúng ta sẽ đường chính thắng lại. Phó Thời Minh, những gì mày nợ nhà họ Tô định lấy gì ra trả đây? Phó đại thiếu gia, anh đang nấu ăn hay là đang nghiên cứu vũ khí hủy diệt hàng loạt thế? Anh thấy mấy ngày nay em kiểm tra sổ sách mệt mỏi quá nên muốn làm cho em món sơn sao chua ngọt. Chỉ là chưa canh chuẩn lửa thôi. Anh chắc chắn đây không phải là thứ mới đào từ dưới mỏ lên đấy chứ? Em nếm thử đi. Anh đã cố ý bớt cay rồi. Lần trước em nói Tiểu Bảo không ăn được cay mà. Cô đã ở bên cạnh giúp anh ấy cay. Chuyện nhỏ nhặt tôi chỉ vô tình nhắc qua một lần, vậy mà anh ấy lại ghi nhớ trong lòng. Khó ăn chết đi được. Sau này, ngày nào anh cũng nấu cho em, đợi anh giải quyết xong xuôi mọi chuyện. Anh muốn được đàng hoàng ở bên cạnh em, nấu cơm cho em cả đời. Tiểu Mãn, anh có việc này, mấy ngày tới nhất định phải đi giải quyết, không đi không được sao? Tiểu Mãn đợi anh. Mấy ngày này dù em có nghe thấy gì, nhìn thấy gì, thì cũng đừng vội đưa ra kết luận. Hãy đợi anh về. Em gái à, chị thấy em cứ bị rất mũi, trông thật đáng thương. Có gì thì nói nhanh lên, đừng có làm bẩn chỗ của tôi. Phó thị, một là hãy đi xem thử đi. Phó thị, hãy tự mình đến đó chứng kiến chàng Niên Đài mà em hằng mong nhớ. Rốt cuộc là loại người thế nào? Chị cũng có lòng tốt khuyên em một câu, đừng để đến lúc bị người ta lừa gạt
mà vẫn còn vui vẻ đếm tiền giúp họ. Mình nên tin tưởng Nghiên Đài mới phải. Nhưng lời nói của Bạch Mạn lại như một cây kim độc đâm sâu vào tận xương tủy làm tôi đau đớn. Tôi là Tô Tiểu Mãn, thà chịu đau đớn một lần để được rõ ràng, chứ quyết không chịu kẻ ngốc bị người ta dắt mũi. Sợ cái gì chứ? Tô Tiểu Mãn tôi là đi đòi nợ. Anh ta nợ tôi nhiều như vậy, 59, tôi phải gặp mặt tính toán rõ ràng với anh ta. Thưa cô đi nhầm chỗ rồi thì phải. Hôm nay là tiệc riêng tư của cấp cao Phó thị. Tôi đến để tham gia bữa tiệc mà. Nhìn bộ dạng này của mình, trông cứ như một trò hề lạc vào trốn hoàng gia. Biết làm thế nào bây giờ, muốn chạy trốn quá đi mất. Tô Tiểu Mãn, đã đến tận đây rồi, sĩ diện của mày có mất đi thì vẫn tự hồi phục được, sợ cái gì chứ? Thưa quý vị, đã để mọi người đợi lâu. Trải qua nửa năm, người đứng đầu cũ không phụ sự ủy thác của hội đã thành công cứu vãn dự án đắp biến lỗ thành lãi. Kể từ ngày hôm nay, ông Phó Thời Nghiên sẽ chính thức quay trở lại tập đoàn. Phó Thời Nghiên, thiếu chủ sao, tiếp quản đại quyền. Hóa ra là sự thật. Kẻ suốt ngày dùng cái mạng tìm tôi mượn 50 tệ, bị tôi xe bảo như điên, kẻ nghèo kết xác suốt nửa năm qua lại có thể là tòa tháp chọc trời giữa tầng mây này. Chủ nhân thực sự, họ cố tình làm vậy. Họ muốn tôi tự mắt nhìn rõ bản thân, nực cười đến mức nào, thật không biết tự lượng sức mình. Tiểu Mãn, anh đừng qua đây. Tiểu Mãn, em nghe anh giải thích đã. Giải thích cái gì? Giải thích việc suốt nửa năm qua, anh đứng nhìn tôi như xem trò khỉ. Nhìn tôi, xem anh là kẻ nghèo khổ sa sút để giúp đỡ sao? Không phải thế đâu. Anh chưa bao giờ muốn coi em là trò cười. Phó Thời Nghiên, anh nhìn cái vẻ tự cho là đúng dạy anh cách làm ăn kinh doanh, rốt cuộc trông nực cười đến mức nào. Lúc tôi cho anh mượn 50 đồng, trong túi anh lại có chiếc thẻ đen vô hạn. Lúc tôi xót xa vì sợ anh không dám ăn thì tài sản đứng tên anh đã đủ để mua lại cả con phố này rồi. Khoản nợ của anh, tôi đều ghi lại rõ ràng từng khoản một. Phó tổng nhiều tiền như thế, thì thanh toán cả gốc lẫn lãi đi. Thanh toán xong rồi, từ nay chúng ta không ai nợ ai nữa. Anh không trả. Tô Tiểu Mãn, em nghe anh giải thích đã. Anh giấu em là vì sợ em biết chuyện sẽ bỏ đi như thế này. Thế thì anh cược thua rồi. Tô Tiểu Mãn, cuộc sống vẫn phải tiếp tục, vẫn phải nuôi em trai ăn học. Chút nợ đó trong mắt anh ta chẳng đáng một xu lẻ. Nhưng lòng tự trọng của Tô Tiểu Mãn tôi không thể bị chà đạp. Tiểu Mãn, Phó tổng, với thân phận cao quý của ngài, sao lại rảnh rỗi cái sạp hàng rách nát tầm thường này của Tiểu Mãn? Đừng thế mà. Anh vẫn là anh mà, vẫn là Nghiên Đài nợ em 50 đồng, nợ em cả đống bánh kép đây. Khác rồi. Kể từ khi anh trên đỉnh tòa nhà chọc mọi thứ đã không còn như trước. Tôi và anh không giống nhau. Phó tổng, tôi là Tô Tiểu Mãn, tôi có cuộc sống riêng của mình. Đôi chân cao quý đó của anh mà dẫm vào nơi khói bếp đầy sẽ bị người ta cười chế đấy. Anh đi đừng đến đây nữa. Anh không đi, nợ chưa trả hết, anh quyết không đi đâu cả. Tên ngốc này, người khiến em vừa giận lại vừa không nỡ rời xa. Đó chẳng phải người trên thư giác của tập đoàn Phó thì sao? Sao ngày nào cũng đến rửa bát cho Tiểu Mãn thế? Cô Tô, chuyện của con trai tôi, cảm ơn cô đã chăm sóc nó suốt nửa năm qua. Tờ séc này coi như là chút bù đắp của tôi, cầm lấy nó đi, rời xa Thời Nghiên, từ giờ đừng bao giờ gặp lại nữa. Mẹ đang làm gì? Quả nhiên, trong mắt những gia đình hào môn thực sự này, tình cảm giữa tôi và Phó Thời Nghiên có thể dùng một tờ séc để gạt bỏ một cách nhẹ nhàng như vậy. Phó phu nhân, bà hiểu lầm rồi. Tôi chăm sóc con trai bà không phải là vì tiền. Tô Tiểu Mãn tôi tuy nghèo, ngày nào cũng phải lo nghĩ vì nhưng tấm lòng của tôi, bản thân tôi không bán. Bà không cần dùng tiền để đuổi tôi chẳng thiết tha gì con trai bà, càng không thèm chút bù đắp này của bà. Nghe nói hôm qua bác gái tìm em à? Sao cô Tô không nhận vậy? Hay là chê ít? Cô Tô à? Bác gái cũng là muốn tốt cho cô thôi. Nhà họ Phó là gia thế thế nào? Một người bán hàng rong như cô, những buổi tiệc tùng xã giao của giới thượng lưu, những sự kiện lớn như thế, liệu cô có đối phó nổi không? Dưa chín ép thì không ngọt đâu. Cho dù bây giờ anh Thời Nghiên có muốn đổi gió chút thôi, đến khi cảm giác mới mẻ đó qua đi, cô sẽ nhận ra ngay thôi. Có những tầng mây cao, không phải loại người như cô đầy mùi khói dầu như cô có thể chạm tới được đâu cô. Bạch Mạn, chuyện của tôi từ bao giờ đến lượt loại chó điên như cô nhảy vào chỉ tay 5 ngón? Anh Thời Nghiên, em làm vậy là vì thể diện của nhà họ Phó. Gia thế, thể diện, giao thiệp, đó là việc mà Phó Thời Nghiên tôi tự phải lo liệu. Tôi sẽ đứng ra gánh vác hết cho cô ấy, không cần loại như cô ở đây sủa bệnh. Còn nữa, hãy nhớ kỹ cho tôi, trong lòng tôi
Cô ấy có xứng tầm hay không, không phải do cô quyết định. Cô ấy vốn dĩ đã luôn ngự trị trong tim tôi, ở vị trí cao nhất rồi. Cái đầu ngốc này. Những lời này của anh lại làm sao em nỡ nhẫn tâm đẩy anh ra được đây? Tân chủ tịch trẻ của tập đoàn họ Phó không xứng với vị trí đó, nên quán ăn vỉa hè. Cô gái bán hàng rong không rõ bỏ bê gia nghiệp, khiến dự án phía Tây thành phố thua lỗ liên tiếp nhiều năm, là do Phó Thời Minh làm. Hắn ta đang kích động hội đồng quản trị, dùng thủ đoạn bỉ ổi này để tung tin đồn nhảm, muốn ép ông nội thu hồi quyền thừa kế của anh. Tiểu Mãn, đừng xem nữa. Anh xin lỗi. Anh đã không bảo vệ tốt cho em, để hắn kéo em vào chuyện này. Cô gái bán hàng rong không rõ lai lịch sao, bà đây tự dựa vào sức mình nuôi sống cả nhà, vực dậy cả siêu thị. Hắn ta Phó đã làm bao nhiêu chuyện thất đức mà trong lòng không tự biết, lại dám lôi tôi ra làm bia đỡ đạn. Phó Thời Nhiên, em không trốn nữa. Tiểu Mãn, hắn muốn lấy em làm bàn đạp để hạ. Vậy thì chúng ta cứ làm ngược lại tin đồn này, em sẽ cùng anh đập tan nó, còn kẻ đó hai đứa mình cùng nhau xử lý. Được. Nghe lời sư phụ, đánh bại bọn họ. Trước đây em trốn tránh anh là vì sợ trèo cao, sợ mất mặt. Nhưng Phó Thời Minh lại lấy ra thế làm dao để đâm em, đó là vì chính em đã tự hạ thấp mình trước. Em tự kiếm sống bằng thực, không trộm không cướp, việc gì phải sợ chứ? Tiểu Mãn, Phó Thời Nhiên, em không trốn nữa. Chuyện của em cũng là chuyện của anh. Cảm ơn anh đã đồng ý ở lại. Ôm một cái nào, 10.000. Được. Cứ tính vào nợ của anh, cộng thêm cả lãi nữa. Anh sẽ trả dần, trả cả đời luôn. Chỉ biết tức giận thì ích gì, hắn ta đồn em không lo làm. Chúng ta cứ làm ngược lại, sự thật chính là cái tát đau nhất vào mặt hắn. Chúng ta sẽ tổ chức một buổi họp báo công bố kết quả. Làm ngược lại thế nào? Đem toàn bộ doanh thu nửa năm lợi nhuận của em, tỷ lệ mua lại, đập thẳng vào mặt bọn họ. Em nghe theo sư phụ, anh đi liên hệ với truyền thông ngay. Để xem lát nữa hắn ta lấy gì để giải thích cái đống kinh doanh nát bét đó. Siêu thị Thành Tây nửa năm nay không những chuyển lỗ thành lãi, mà lợi nhuận một tháng còn tăng gấp 3 lần. Và người đứng sau vận hành tất cả những điều này lại chính là cô gái bán hàng rong bị đồn thổi trên mạng, cô Tô Tiểu Mãn. Tôi chỉ là một người bán bánh kép, không được học hành nhiều. Nhưng hôm nay, tôi muốn cùng các vị nhân tài ở đây tính toán xem khoản lợi nhuận gấp 3 lần này từ đâu mà ra. Thứ nhất, mua đủ 20 tệ tặng 2 quả trứng gà ta, thu hút nhóm khách hàng là các bạn, tỷ lệ dọn sạch hàng cận hạn đạt 100%. Thứ hai là lập nhóm hàng xóm gồm 500 giao hàng tận nhà miễn phí, tỷ lệ mua lại vào tháng sau được kéo thẳng lên đến 80%. Chuyện làm ăn là phải dựa vào bản lĩnh thật sự, có phải Phó Thời Nhiên không lo làm ăn đàng hoàng đâu. Số tiền thực tế trên sổ sách này không biết nói dối đâu. Tô tổng, hôm nay cô tỏa sáng rực rỡ quá. Tất nhiên rồi, cũng phải xem ai là sư phụ chứ. Đồ vô dụng. Bảo mày đưa cái thiệp mời, đưa con danh đó lên tầng để nó bêu xấu trước mặt. Có chút chuyện nhỏ này cũng làm không xong, ngược lại còn để Phó Thời Nhiên lật ngược thì thiếu ra. Tôi cũng không ngờ gan anh ta lại to, tôi đều làm theo lời anh dặn mà. Làm theo lời tao thấy mày đang vội vàng muốn làm thiếu phu nhân nhà họ, cuối cùng lại sôi hỏng bỏng không. Hóa ra hôm đó cái bẫy khiến tôi mất mặt trước bà là do hai đứa này thông đồng với nhau. Phó Thời Minh, sao anh có thể làm thế? Tôi vì giúp anh mà đắc tội với anh Thời Nhiên và bao nhiêu người, giờ anh lại muốn đá tôi đi thẳng tay đá đá. Mày cũng xứng để tao đá sao? Mày chẳng qua chỉ là một con cờ đã hết giá trị lợi dụng. Nếu Phó Thời Minh có truy cứu, cô tự gánh vác lấy, không liên quan gì đến tôi hết. Loại người như Phó Thời Minh, đến cả tay sai trung thành nhất cũng có thể vứt bỏ như giày rách. Mọi manh mối đều đứt sạch rồi. Phó Thời Minh ra tay nhanh quá, tất cả hóa đơn chứng từ đều đã bị hắn ta tiêu hủy sạch sẽ. Hôm nay tôi đã chạy đến 3 nhà, đều là những nhà cung cấp từng bị hắn ta lừa gạt năm xưa. Nhưng người ta vừa nghe thấy tên Phó Thời Minh là đến cửa cũng không cho tôi vào. Ai nấy đều co vòi rụt cổ hết. Lúc hắn lập mưu bẫy đều do tay chân thân tín đứng ra lo liệu. Muốn buộc tội được hắn, không chỉ cần có sổ sách kế toán mà còn cần một người hiểu rõ nội tình và sẵn sàng ra tòa làm chứng. Chẳng phải kẻ nội gián đang ở ngay trước mắt sao? Là ai? Chính là kẻ nắm rõ những bí mật dơ bẩn nhất của hắn, từng tự tay lo liệu những việc bẩn thỉu cho hắn, nhưng lại vừa bị hắn đá đi không thương tiếc. Bạch Mạn. Đúng thế, chính là ả trà xanh đó. Bạch Mạn, cô ta luôn một lòng một dạ muốn bám lấy hắn để khiến cô ta quay, mà bán đứng chủ cũ thì thật sự khó hơn lên. Cô ta muốn bám Cảnh là vì trước đây còn bây giờ Cảnh đã vứt bỏ cô ta như một hy vọng của cô ta đã biến thành nỗi sỉ nhục và thù hận. Tôi sẽ đi gặp cô ta ngay bây giờ. Tôi sẽ dùng chiếc xà beng này để cậy tung chiếc thùng sắt kiên cố của Phó Thời Minh. Tờ séc lần trước, tại sao cô không nhận? Muốn đối phó với Phó Thời Minh, bà Phó là một ngọn núi lớn không thể vượt qua. Phu nhân, tôi đã nói rồi, tôi Tô Tiểu Mãn, nghèo thì nghèo thật, nhưng con người tôi, trái tim tôi không bán. Con bé này, tờ séc lần trước, thực ra ta chỉ muốn thử lòng con, thử con sao?
Trong giới hảo môn không thiếu những kẻ tìm đến chỉ vì tiền. Ta sợ Thời Nghiên cho gửi nhầm người, nhưng còn con thì sao? Làm 3 công việc để nuôi em, lại còn thay cha nhưng chưa từng cúi đầu. Buổi họp báo cũng không kiêu ngạo, một mình gạt đi sự kiên cường này của con. Dù có đổi bằng bao nhiêu lá ngọc, ta cũng không màng tới. Khoảnh khắc này, rào cản lớn nhất của chúng tôi đã trở thành chỗ dựa vững chắc nhất. Giao thằng bé Thời Nghiên cho con, ta tin tưởng 100%. Con có nguyện ý cùng nó đi tiếp con đường này? Con nguyện ý. Còn về phần Phó Thời Minh, hắn cậy vào danh nghĩa của Phó gia mà tác oai tác quái, làm đủ mọi chuyện bẩn thỉu. Khoản nợ này đã đến lúc phải tính toán rồi. Các con cứ đi điều tra đi, thiếu nhân lực gì, cần tài nguyên gì, đương gia chủ mẫu là ta đây sẽ lo liệu hết cho các con. Thể diện của Phó gia không thể để loại sâu mọt này hủy hoại, cứ thẳng tay trị hắn cho ta. Tô tiểu thư, kẻ thắng cuộc lại đích thân tới tận nhà là để xem trò cười của tôi sao? Tôi không rảnh để xem trò cười, tôi đến đây để bàn một vụ làm ăn. Tôi muốn cô đứng ra vạch trần những năm qua Phó đã làm tất cả những chuyện bẩn thỉu gì. Dựa vào cái gì chứ mà tôi phải vạch trần anh? Tự đẩy mình vào tù luôn sao? Tôi làm vậy thì được cái gì? Được cái gì ư? Được chút cơn giận dữ này của anh, xem anh có nuốt trôi cục tức này nổi. Hôm đó ở hành lang tập đoàn Phó thị, tôi đã tận tay nghe thấy Phó Thời Minh gọi anh là quân cờ đã dùng xong. Anh đã làm bao nhiêu việc bẩn thỉu cho hắn, đắc tội với biết bao nhiêu người. Cuối cùng trong mắt hắn, anh còn chẳng bằng một quân cờ. Hôm nay anh gánh tội thay hắn, thì ngày mai hắn có thể vứt bỏ anh như một cái rẻ ném thẳng xuống mương nước bẩn. Cô câm miệng đi. Tôi không cần anh phải đồng ý ngay bây giờ. Tôi chỉ muốn hỏi anh một câu. Anh muốn tiếp tục làm một con chó gọi thì đến, đuổi thì đi, hay muốn sống vì bản thân một lần, kéo kẻ đã chà đạp lên tôn nghiêm của anh, tự tay dìm hắn xuống địa ngục? Con mụ ngu ngốc đó biết nhiều quá rồi. Nhị thiếu gia, phía Phó Thời Nghiên đang điều tra rất mấy nhà cung cấp đó. Tôi đã cảnh cáo bọn họ rồi, nhưng còn Bạch Mạn rút từ tài khoản cá chuyển cho cô ta 2 triệu tệ, để cô ta ngậm cái mồm thối lại. Ngày mai phải cút khỏi thành phố này ngay. Cô ta mà dám hé răng thêm một lời, tôi sẽ khiến cô ta bốc hơi khỏi thế giới này. Alo, Tô Tiểu Mãn, tôi nghĩ thông suốt rồi. Kẻ đã coi tôi như rác rưởi rồi đá tôi đi, tôi sẽ tự tay kéo hắn xuống. Anh nghĩ kỹ rồi chứ? Năm đó hắn đã làm giả sổ sách, đã hại công ty của bố anh phá sản, tất cả bằng chứng gốc quan trọng nhất đều đang nằm trong tay. Cô đang ở đâu? 8 giờ sáng mai, đưa cả Phó Thời Nghiên đến lấy. Tôi muốn hắn phải chết không có chỗ chôn. Phó Thời Minh, trận chiến quyết định bắt đầu. 2 hệ thống sổ sách tài chính, các khoản giao dịch ngầm tẩu tán tài sản. Còn cả vụ án phá sản của Tô gia năm đó, hắn đã mua chuộc các quỹ đầu tư mạo hiểm, toàn bộ quá trình cố ý cắt nguồn vốn vay. Đúng là quy trình hợp pháp cơ đấy. Một khi những chứng từ gốc này bị phanh phui, mọi thứ mà Phó Thời Minh dày công gây dựng sẽ bị lột trần hoàn toàn. Giao những thứ này ra, bản thân cô cũng không thoát tội được đâu. Tôi biết chứ. Nhúng tay vào những việc này, tôi chắc chắn phải ngồi tù vài năm. Tô Tiểu Mãn, trước đây tôi từng nghĩ cô vừa nghèo vừa quê mùa, nhưng giờ tôi mới hiểu, sự kiên cường tự lực cánh sinh của ý chí không bao giờ cúi đầu đó mới chính là điều mà cả đời có nhất. Hãy giúp tôi kéo hắn xuống địa ngục, coi như là cách tôi tự tay nhặt lại lòng tự trọng mà chính mình từng vứt bỏ. A Nghiên, bằng chứng chúng ta lấy được rồi, đi thông báo cho tất cả cổ đông trong hội đồng quản trị. 9 giờ sáng mai, tôi muốn ngay khi Phó đang ngồi trên chiếc ghế chủ tịch mà hắn nghĩ là sẽ tự tay hạ gục hắn. Chủ tịch Lý, chỉ cần hôm nay bỏ phiếu bãi nhiệm Phó Thời Nghiên, lợi nhuận khu phía Tây cháu nhường cho cô 3%, chứng cứ mà thằng nhãi đó toàn là giả mạo thôi. Đều là giả mạo. Cô ơi, cô nghe cháu giải thích đã. Tất cả chuyện này là do Phó Thời Nghiên muốn tranh quyền đoạt vị. Thể diện của nhà họ Phó đều bị cái thứ ăn cháo đá bát như mày làm cho bôi cho chết chấu hết rồi. Cuộc họp hội đồng quản trị hôm nay, ai dám đứng ra bảo vệ nó, tức là đang đối đầu với tôi. Toang rồi, lần này tiêu đời thật rồi. Tiểu Mãn, chuẩn bị xong chưa? Để chờ ngày này, tôi đã phải chờ đợi suốt 5 năm trời. Đi thôi. Phó Thời Minh, hãy chuẩn bị nhận lấy sự trừng trị đi. Ban pha gia có chủ đích tẩu tán tài sản, câu kết với quỹ đầu tư mạo hiểm để ngậm máu phun người. Mọi người đừng tin nó, tất cả đống tài liệu này đều do nó tự làm giả. Mày vì muốn thâu tóm quyền lực nên mới ngụy tạo chứng cứ hãm hại chính anh em trong dòng họ. Mày rốt cuộc có dã tâm gì hả? Bạch Mạn, cô đến đây làm gì? Cút ra ngoài cho tôi là Bạch Mạn. Những cái bẫy mà Phó Thời Minh răng ra, phần lớn đều do một tay tôi xử lý thay anh ta. Từ việc làm sổ sách giả cho đến việc hãm hại công ty nhà họ Tô, đây chính là những chứng từ gốc. Còn trong chiếc máy ghi âm này, đây là đoạn ghi âm hắn ta ra lệnh. Còn tôi chính là nhân chứng. Khả Ái, cô điên rồi, cô làm thế này chính cô cũng phải ngồi tù đâu. Thế, tôi đúng là phải ngồi tù, nhưng tôi thà kéo anh xuống địa ngục cùng, chứ không thể nuốt cục tức bị anh coi rồi đá văng đi thế này. Hôm nay tôi đến đây chính là để tận mắt nhìn thấy anh ngã từ trên đỉnh cao này xuống, thật đau đớn.
Bảo vệ. Giao tên bại hoại này cho đồn cảnh sát đi. Toàn bộ cổ phần đứng tên hắn, lập tức phong tỏa. Phó Thời Minh. Năm xưa ông bức tử bố tôi. Hôm nay chúng tôi sẽ biện pháp đường đường chính chính để ông phải ngồi tù mục xương. Đây chính là luật nhân quả báo ứng. Bố ơi! Bố có nghe thấy không? Kẻ hại bố đã phải trả giá rồi. Bố không làm gì có lỗi với ai cả. Sự trong sạch của bố, con gái đã đòi lại được cho bố rồi. Nhà chúng ta không còn nợ nần gì ai nữa rồi. Không ai nợ ai nữa. Không còn nợ nần gì nữa rồi. Tiểu Mãn, tiệm đã thuê 2 người làm rồi, sao em lại tự tay làm thế này? Em không ngồi yên một chỗ đối lại. Cửa tiệm này là gốc rễ của em làm ăn bằng chính sức lao động. Tiền kiếm được như vậy mới thấy an lòng. Phó Thời Nhiên, chúng ta nói trước rồi đấy nhé. Tiền của anh là của tập đoàn họ Phó, còn tôi Tiểu Mãn tôi chỉ tiêu tiền tự mình kiếm. Đừng hòng dùng mấy cái làm dâu nhà để trói buộc tôi. Được rồi, boss tôi thật là có chí khí. Anh làm gì thế? Thiếu gia trăm tỷ trăm công nghìn việc mà cũng phải tự tay làm việc, bận mấy thì cũng phải trả nợ chứ. Tiền học phí anh nợ em vẫn chưa thanh toán hết mà. Boss tôi này, lao động miễn phí thế này, em có dùng không? Dùng chứ, rửa không sạch là em trừ lương đấy. Tôi không biến thành đóa hoa ký sinh bám víu lấy anh ấy cũng không bắt tôi phải bẻ gãy đôi cánh của mình. Anh ấy tự nguyện cúi xuống cùng tôi lửa của nhân gian, rồi lại dắt tay tôi, đưa tôi đứng cùng một tầm cao với anh ấy. Đây mới chính là tình yêu mà Tô Tiểu Mãn tôi mong muốn. Thằng nhóc Thời Nhiên đó, nếu nó gặp cháu sớm hơn vài năm, thì đã không đến mức bị mấy đứa con gái tâm cơ ngoài kia làm cho cuộc sống đảo lộn hết cả lên. Thím à, thím đừng khanh quá lời thế. Cháu cũng chỉ là một người bán hàng rong thôi mà. Bán hàng rong thì đã sao nào, có thể tự dựa vào bản lĩnh để nuôi sống, lại có thể ở trong sóng gió bão bùng mà bảo vệ con trai thím, cho dù có đổi bằng bao nhiêu thím cũng không thèm đổi đâu. Tiểu Mãn à, thím đã ở tuổi này rồi, chỉ mong sao trong nhà lúc nào cũng đông vui nhộn nhịp. Cháu xem chuyện của cháu đám cưới này cũng nên tính chuyện chuẩn bị dần rồi chứ. Bác à, bác nói gì thế hả? Thế này thì nhanh quá. Nhanh cái gì chứ? Chuyện này cứ để bác quyết định. Con dâu ngoan nhà họ Tô chúng ta nhất định phải được gả đi thật vẻ vang. 3 thứ 6 lễ sinh lễ hỏi cưới, không được thiếu một thứ gì. Ngày mai bác sẽ bảo Thời Đàng hoàng sang nhà cháu dạm ngõ, được gả đi vẻ vang. Một đứa con gái từng phải lo lắng sống bằng gánh hàng rong như tôi, không ngờ lại được mẹ chồng nâng niu chiều chuộng, đích thân lo liệu chuyện hỏi. Chuyện này quả thực giống như mẹ anh vừa nói gì với em. Sao mặt em lại đỏ bừng lên thế này? Không có gì đâu, chỉ là do thời tiết oi bức quá thôi. Chúng ta về nhà thôi. Cô Tô, cô sắp đi rồi sao? Tôi sẽ rời khỏi thành phố này, tìm một nơi nhỏ bé không ai biết đến để bắt đầu lại cuộc sống mới. Cô không có ý định tiếp tục chen chân vào giới thượng lưu nữa sao? Có muốn cũng không chen chân vào. Tôi định học cô cách bán hàng rong, rồi tự mở một cửa hàng, tự lập bằng chính đôi tay để sống một cuộc đời thật bình yên. Như vậy tốt lắm, tiêu những đồng tiền do tự tay mình mới thấy thực sự an lòng, ngủ ngon giấc thật đấy. Tô Tiểu Mãn, cảm ơn cô. Cảm ơn tôi chuyện gì thế? Cảm ơn cô ngày hôm đó ở quán cà phê đã không dùng thái độ kể cả mà thương hại khuyên bảo tôi. Chính câu nói rẻ rách đó của cô đã thức tỉnh tôi, giúp tôi tự mình giành lại danh dự, tự lấy lại thể diện, giúp tôi hiểu ra rằng đời người kiếp này, thứ không thể đánh mất nhất chính là cốt khí của bản thân, đừng là do tự cô chọn lấy. Sau này, hãy đi cho thật tốt. Về nhà thôi. Phó phu nhân. Ân oán đã dứt, mỗi người một ngả. Chúc anh bình an. Hôm qua đi mua sắm cùng xách túi suốt 3 tiếng đồng hồ, tính cho anh trừ nợ được 100 tệ. Phó Thời Nhiên, anh lại đánh úp em rồi. Bà chủ Tô, thế này thì tính sao đây? Hôn trộm em một cái, phạt 10.000 tệ, ghi vào sổ nợ nhé. Được thôi. 10.000 một lần, cả đời này anh sẽ bám lấy em để trả nợ dần. Phải lấy loại tươi ngon nhất. Tôi chuyển bằng đường hàng không về đây, anh sang nhất định phải chỉnh tối đi. Làm gì thế kia, lén lén lút lút thế? Không có gì đâu, chỉ là sắp xếp chút việc vặt ở tập đoàn thôi. Cuối tuần này, anh có thể dành cả ngày không? Anh muốn đưa em đến một nơi. Đi đâu thế? Đến nơi, em sẽ biết ngay. Cái tên ngốc này mặt hiện rõ vẻ sắp bày trò tinh quái. Anh đưa em đến đây làm gì thế?
Tiểu Mãn, mỗi khoản nợ em ghi lại, anh đều thừa nhận và đều muốn trả hết. Những gì anh có thể trao chính là suốt quãng đời còn lại, ngồi xổm trước quầy bánh nướng của em, làm thuê cho em cả đời, nhà thành cả đời. Tô Tiểu Mãn, lấy anh nhé. Hãy để anh cả đời này làm người duy nhất, món nợ không bao giờ trả hết, được không em? Chốt luôn. Đời này anh đừng hòng quỵt nợ. Trời đất ơi, chiếc xe này đắt dã man luôn ấy. Dạ, thì là chị cháu tốt tính lắm, lại cực kỳ chịu thương chịu khó. Mọi người phải đối xử thật tốt với chị ấy nhé. Chàng trai à, cháu là trụ cột của nhà họ Tô mà. Yên tâm đi, Thời Nhiên mà dám đối xử không tốt với chị cháu, thím sẽ là người đầu tiên bẻ gãy chân nó. Con bé này, thím biết, con không ham mấy thứ vàng bạc phù phiếm đó đâu. Đây là thứ thím đặc biệt tìm cho con ấy. Bí quyết nghề này đó là bản lĩnh gánh vác gia đình, là cốt cách kiêu hãnh nhất của con. Sau này con gả vào nhà họ Phó, muốn trang bánh kép thì cứ nhà họ Phó, tuyệt đối không cản con. Hãy cứ là chính mình. Thím cảm ơn con. Vợ ơi, đây mới chỉ là dạm ngõ lễ cưới của chúng ta. Anh còn một bất ngờ cực kỳ lớn dành cho em. Vàng ngọc con chẳng màng, cuối cùng cũng khổ tận cam lai rồi. Cô chính là cái đứa đã cưu mang kẻ nghèo khó như Thời Yến suốt nửa năm qua. Con bé bán bánh kép đó sao? Đúng vậy. Nhưng lúc đó tôi không biết anh ấy là thiếu gia nhà này, chỉ nghĩ anh ấy là một kẻ xa cơ lỡ vận đáng thương. Ồ, thế nếu như cô biết thân phận của cậu ta từ sớm thì sao? Biết sớm anh ta là kẻ tay chân lành lặn, nhưng lại giả nghèo dùng cái mạng mượn tôi 50 tệ mà không thèm trả của một đại thiếu gia. Tôi nhất định phải thu gấp đôi tiền bánh kép, đòi lại cả 50 tệ tiền cọc anh ta nợ tôi. Tính lãi theo kiểu cho vay nặng lãi, nhất định phải đòi cho bằng sạch mới được. Được, đòi nợ lãi hay lắm. Con bé này thật thà quá, thú vị thật, lại rất có khí chất. Ta ném con ra ngoài là muốn con phải chịu khổ. Ta cứ nghĩ con vượt qua được là đã thành công, nhưng sau đó ta mới biết, điều thực sự khiến con lột xác hoàn toàn không phải đấu đá thương trường, mà chính là nó. Chính cô ấy đã dạy cho cháu thế nào là hạ mình vì một người. Con bé này, Thời Nhiên cưới được con, đúng là phúc ba đời của nó. Hôn sự này, nhà họ Phó đã hoàn toàn giữa con và anh ấy, chưa từng có khoảng cách nào không thể vượt qua. Có chăng chỉ là hai trái tim chân thành dành cho nhau. Thím ơi, chỉ riêng đống hoa tươi vận chuyển bằng máy bay này đã đủ cho con bán bánh kép cả 10 năm trời rồi. Con bé ngốc của thím đã gả vào nhà họ Phó chúng ta rồi mà còn lo nghĩ chút tiền mọn này sao? Thế không được đâu ạ. Cái gì cần tiết kiệm thì phải, tiền bạc phải tiêu đúng lúc đúng chỗ chứ. Phó phu nhân, em làm thế này là định giúp tập đoàn họ Phó tiết kiệm tiền báo cáo tài chính cả một quý. Em không cần phô trương hoa mỹ, nhưng em có hai điều kiện. Thứ nhất, những người hàng xóm láng giềng trong con ngõ của em đều phải được mời đến đông đủ. Ngay tại lễ cưới, phải dựng cho em một quầy bán làm bánh kép ngay trong đám cưới sao? Cô chủ Tô quả là có nhã hứng. Duyên phận của hai đứa chẳng phải bắt đầu từ chiếc bánh kép đó sao? Chiếc bánh đầu tiên trong tiệc cưới phải do tự tay anh làm đó. Được thôi, một chiếc bánh giá 6 tệ, liệu có thể dùng một nụ hôn để trừ nợ không? Anh mơ đẹp quá nhỉ. Tiệm nhỏ không bán nợ, không nhận gắn nợ. Tiểu Mãn, em có mong chờ đám cưới ngày mai không? Chỉ cần không tốn nhiều tiền oan uổng thế là em mong chờ ngay. Cái đầu ngốc này, rốt cuộc là đang âm mưu trò lớn gì đây nữa? Cô gái một ngày làm 3 công việc đó, lúc nào cũng lăn lũ suốt ngày ôm quầy bánh nướng Tô Tiểu Mãn, hôm nay thực sự gả đi rồi. Bố ơi, nếu bố vẫn còn ở đây, có thể tự tay trao con cho Ngạn Đài thì tốt biết mấy. Chị ơi, đừng khóc mà, trôi hết lớp trang điểm bây giờ, chị đang vui mà. Bố ở trên trời chắc chắn đang nhìn chị đấy, bố nhất định sẽ rất tự hào, vì chị đã tìm được một người anh rể tốt đội trời đạp đất. Đi thôi chị, em đưa chị ra ngoài. Tiểu Mãn, trước khi chúng ta trao nhẫn cho nhau, anh muốn trả cho em một khoản đã khất từ rất lâu rồi. Trả nợ sao? Ngày vui thế này, sao anh lại nhắc chuyện nợ nần làm gì? Em đã ghi lại biết bao nhiêu khoản nợ của anh sẽ dùng cả đời này để từ từ trả lại. Đó chính là công ty năm xưa bố em từng sáng lập, anh đã mua lại nó rồi. Từng viên gạch, từng nhành cây, kể cả bằng sáng chế năm xưa của bố và cả những nhân viên cũ nữa, anh đều đã tìm lại được hết rồi. Sau này, công ty này tiếp tục mở quán dưới danh nghĩa của ba em. Tiểu Mãn, đây là điều anh với tư cách là con rể có thể dành cho ba, sự an ủi tốt nhất. Ba ơi, ba có nhìn thấy không? Tất cả những gì bị cướp đi của ba, con gái cùng con rể của ba, từng món một đều đã đòi lại hết cho ba rồi. Phó Thời Nhiên, cảm ơn anh.
Ngày hôm nay, trước mặt tất cả mọi người, anh chính thức cùng Tô Tiểu Mãn tính một khoản nợ cả đời. Từ nay về sau, em khóc có anh bên cạnh, em cười có anh ngắm nhìn. Những khoản nợ em ghi lên người anh sẽ trả cả gốc lẫn lãi suốt đời này, quyết không quỵt nợ. Tô Tiểu Mãn, anh nguyện ý làm một món nợ duy nhất cả đời này và mãi mãi không bao giờ trả hết của em. Em có đồng ý nhận lấy kẻ bám dính lấy em làm con nợ này không? Em nhận rồi, cả gốc lẫn lãi, cả đời này. Anh đừng hòng quỵt nợ. Bác Lý ơi, cạn ly này nào. Anh Vương, tử lượng khá quá. Mọi người ơi, chiếc bánh crepe đầu tiên của quán hôm nay vừa mới ra lò đây. Người mua chính là cô dâu của anh, cô Tô Tiểu Mãn. Chủ quán, bao nhiêu tiền? 6 đồng. Hoặc là một nụ hôn, trừ nợ. Mơ đi, tiệm này không bán chịu, càng không nhận gán nợ. Chị ơi, em đỗ rồi. Em đỗ đại học Trọng Đạt rồi. Giỏi lắm em trai. Không làm bố phải xấu hổ. Nhà họ Tô chúng ta cuối cùng cũng nở mày nở mặt rồi. Tiểu Mãn, có chuyện gì thế? Bác sĩ nói sao? Em thấy không khỏe ở đâu à? Phó Thời Ngạn, anh sắp được làm bố rồi. Chúng ta sắp có con rồi. Anh sắp được làm bố rồi. Vâng. Nhẹ tay thôi, nhẹ tay. Giờ em đang mang bầu đấy. Được, tốt quá rồi. Mau lên, lấy cặp đó trong kho ra đây. Ngọc Dương chi cực phẩm tìm ra cho anh. Bố ơi, bố có nghe thấy không? Con gái của bố sắp làm mẹ rồi. Nhiệm An, con có nhớ bố không? Bố ơi, bế lên cao một lần 5 đồng. Ghi vào sổ nợ nhé. Con học cái này từ ai thế? Mấy con gái mình thôi mà. Lại còn đòi tiền nữa cơ à? Mẹ dạy con ấy. Mẹ bảo là hôn một cái 10.000, ôm một cái. Bế cao cao, 5 đồng đều phải ghi vào sổ nợ, cả gốc lẫn lãi. Tất nhiên rồi, con gái chúng ta không thể giống như bố nó năm xưa, là một kẻ đến cả giá cả không biết rồi để bị hớ. Anh chủ Tô, sổ nợ này của anh dày thế, cả đời này của em e là không trả hết nổi rồi. Sao thế? Muốn quỵt nợ hả? Không trả hết được thì kiếp sau trả tiếp. Cuốn sổ nợ này đâu phải chỉ ghi tiền bạc đâu chứ, mà nó ghi lại chính là từ một cặp con ra ngõ hẹp cho đến từng khoảnh khắc bên nhau trọn đời. À mà này, anh chủ ơi, mạng mật khẩu là bao nhiêu thế? Với cả, có thể cho tôi mượn cục sạc dự phòng được không? Điện thoại tôi hết pin rồi. Mật khẩu là 8 số 8, sạc dự phòng đặt cọc 50 đồng, mai trả nhé. Anh chủ ơi, tôi vẫn chưa trả tiền mà. Người gì mà thật thà cứng nhắc thế không biết. Bánh này coi như tôi tặng. Thấy anh tội tiếp cận anh một lần, ghi vào sổ nợ của anh cả gốc lẫn lãi, sau này trả. Bà chủ Tô, cái tật hay đi giúp người nghèo này của cô lại tái phát rồi, nhớ phải mở to mắt ra mà nhìn. Nhớ đâu đây lại là kẻ thích che che rồi lại biến cô thành kẻ ngốc chịu thiệt. Yên tâm đi, suốt làm kẻ ngốc chịu thiệt cả đời này của em đã bị một mình anh chiếm hết từ lâu rồi. Tuyệt đối không nhận thêm ai nữa. Hôm nay anh cũng vất vả rồi, cuối cùng cũng được về nhà rồi. Đợi lâu lắm rồi đúng không? Nhưng không sao đâu, chỉ cần nhìn thấy anh là được rồi. Em đang nghĩ gì thế? Đang nghĩ cả đời này của em thật sự rất xứng đáng. Lúc đầu, làm tài xế lái thuê em chỉ muốn chăm chỉ, nhưng sau đó em nhận ra, trên đời này có những thứ còn quý giá hơn tiền bạc rất nhiều. Em tên là Tô Tiểu Mãn,
Cuộc đời của em, giờ đây, đúng như cái tên của em, Tiểu Mãn, chính là bình an.